đừng vào bất kỳ lệnh giao dịch nào trừ khi bạn thấy tín hiệu này hình thành trên biểu đồ của mình. Tín hiệu mà tôi đang nói đến ở đây được gọi là đợt điều chỉnh đầu tiên. Và trong video này, tôi sẽ giải thích cách bạn có thể sử dụng nó để giảm cho mọi giao dịch mà bạn thực hiện. Vậy, không chần chừ gì nữa, hãy bắt đầu thôi. Vậy, đợt điều chỉnh đầu tiên là gì? Đợt điều chỉnh đầu tiên là một mô hình rất dễ đoán, xuất hiện trong hầu hết mọi thiết lập giao dịch. Đây là cách nó hoạt động. Hãy tưởng tượng giá đang trong xu hướng giảm và bắt đầu đảo chiều thành xu hướng tăng. Như chúng ta đã biết, rất hiếm khi thấy một đợt đảo chiều hình chữ V hoàn hảo khi xu hướng thay đổi. Điều thường xảy ra là giá bắt đầu đảo chiều, có một đợt điều chỉnh ngắn trước. Và sau đó tiếp tục tăng. Đợt điều chỉnh ban đầu này sau khi đảo chiều là thứ chúng ta gọi là đợt điều chỉnh đầu tiên. Và tôi không hề nói quá khi nói rằng mô hình này xuất hiện ở khắp mọi nơi trên biểu đồ. Muốn bằng chứng ư? Hãy cùng xem một vài ví dụ. Hãy nhìn vào biểu đồ Bitcoin 4 giờ này. Giá đang trong xu hướng giảm và đã đảo chiều tăng. Sau đó, nó có một đợt điều chỉnh nhẹ trước khi tiếp tục xu hướng tăng cao hơn. Đây là một biểu đồ khác từ vàng hay sau. Lần này, giá ban đầu ở trong một xu hướng tăng. Sau đó nó bắt đầu đảo chiều giảm, nhưng nó có một đợt điều chỉnh nhẹ trước khi tiếp tục giảm. Đây là biểu đồ của cổ phiếu Apple, giá bắt đầu với xu hướng giảm. Nhưng sau đó đảo chiều tăng, có một đợt điều chỉnh và tiếp tục tăng trở lại. Bạn có thể tìm thấy vô số ví dụ như thế này trên bất kỳ biểu đồ nào. Hãy tự mình thử sau khi xem video này. Vậy, khái niệm chính đằng sau chiến lược này là canh thời điểm đợt điều chỉnh đầu tiên và nhắm mục tiêu vào lệnh gần cuối của đợt điều chỉnh. Lý do chính cho điều này nằm ở một yếu tố quan trọng. Tỷ lệ rủi ro trên lợi nhuận. Hãy phân tích nó với một ví dụ. Hãy tưởng tượng bạn phát hiện ra một thiết lập mà giá ban đầu ở trong một xu hướng giảm. Sau đó, một áp lực mua mạnh đẩy giá lên. Là một nhà giao dịch theo xu hướng, bạn có thể thấy rằng xu hướng bắt đầu thay đổi và nghĩ đến việc vào lệnh mua. Nhưng mua ngay tại đỉnh của xu hướng không phải là động thái tốt nhất. Tại sao? Bởi vì có khả năng giá có thể điều chỉnh, hoặc tệ hơn, xu hướng tăng có thể thất bại hoàn toàn. Nếu bạn vào lệnh tại đỉnh với một điểm dừng lỗ, stop loss, chặt chẽ, riêng đợt điều chỉnh có thể khiến bạn bị dừng lỗ. Và nếu bạn đặt điểm dừng lỗ rộng hơn để đề phòng cho đợt điều chỉnh, bạn sẽ kết thúc với một khoản lỗ lớn hơn nhiều nếu xu hướng thất bại hoàn toàn. Đây chính là lý do tại sao chờ đợi và vào lệnh tại đợt điều chỉnh đầu tiên gần như luôn là lựa chọn tốt hơn. Tại một đợt điều chỉnh, bạn đang vào lệnh với một mức giá thuận lợi hơn, nghĩa là điểm dừng lỗ của bạn có thể chặt chẽ hơn. Nếu giá tiếp tục giảm sau đợt điều chỉnh, đó là một tín hiệu rằng xu hướng tăng không hợp lệ. Dù sao đi nữa, vì vậy việc có một điểm dừng lỗ chặt chẽ sẽ giữ cho khoản lỗ của bạn nhỏ. Nhưng nếu xu hướng giữ vững và giá đẩy lên cao hơn, bạn sẽ kiếm được lợi nhuận lớn hơn vì bạn đã vào lệnh ở mức giá thấp hơn. Đó là một tình huống đôi bên cùng có, bạn sẽ có khoản lỗ nhỏ hơn trên các giao dịch thất bại và lợi nhuận cao hơn nhiều trên các giao dịch thành công. Bây giờ, hãy cùng phân tích cách giao dịch chiến lược này từng bước một. Nhưng trước hết, tôi muốn cho các bạn biết rằng tôi cũng chia sẻ các tín hiệu giao dịch hoàn toàn miễn phí. Ví dụ, gần đây, tôi đã dự đoán rằng Ethereum sắp đột phá và chỉ 2 ngày. Sau đó, nó đã tăng gần 5%. Nếu bạn muốn xem thêm các giao dịch của tôi trực tiếp, hãy tham gia cộng đồng Telegram miễn phí của tôi, đường phần mô tả. Bây giờ, trở lại với chiến lược. Bước đầu tiên để giao dịch chiến lược này là biết cách xác định sự đảo chiều xu hướng. Phần này là cực kỳ quan trọng. Nếu bạn làm sai, các giao dịch đơn giản là sẽ không hiệu quả. Đây là cách để làm. Một trong những điều đầu tiên mà các nhà giao dịch được học là cách xác định xu hướng tăng và xu hướng giảm. Nếu giá đang tạo các đỉnh cao hơn và đáy cao hơn, đó là một xu hướng tăng. Nếu nó đang tạo các đỉnh thấp hơn và đáy thấp hơn, đó là một xu hướng giảm. Đơn giản, phải không? Nhưng đây là vấn đề. Rất có thể bạn đang thực sự hiểu sai điều này. Hãy để tôi phân tích cho bạn bằng một ví dụ. Hãy tưởng tượng một biểu đồ đang tạo các đỉnh cao hơn và đáy cao hơn, rõ ràng cho thấy một xu hướng tăng. Nhưng sau đó một điều thú vị xảy ra. Giá bắt đầu đi xuống và phá vỡ một đáy trước đó. Đây là nơi tôi thấy hầu hết các nhà giao dịch mắc lỗi. Khi đáy này bị phá vỡ, nhiều người cho rằng xu hướng đã đảo chiều, nghĩ rằng chúng ta hiện đang trong một xu hướng giảm. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng biểu đồ này về cơ bản vẫn đang trong xu hướng tăng, chắc chắn, giá đã phá vỡ một đáy, nhưng đáy này thực sự không phải là một đáy hợp lệ. Tại sao? Bởi vì nó không phá vỡ đáy hợp lệ, chính là đáy này. Hãy để tôi làm rõ điều này. Để một đáy được coi là hợp lệ, giá cần phải phá vỡ các đỉnh trước đó sau khi tạo đáy. Trong ví dụ của chúng ta, giá chưa bao giờ thực sự phá vỡ các đỉnh trước đó, chính là đỉnh này. Nghĩa là đáy hợp lệ là đáy này. Vì vậy, giá có thể làm bất cứ điều gì trong khu vực này, nhưng miễn là nó vẫn ở trên đáy hợp lệ, đây vẫn được coi là một xu hướng tăng. Bây giờ chúng ta hãy đi xa hơn một chút.
Nếu giá thay vào đó di chuyển lên và phá vỡ các đỉnh trước đó, điều này tạo ra một đỉnh mới. Trong trường hợp đó, đáy hợp lệ chuyển sang đáy gần nhất trước khi có sự đột phá. Và để xu hướng đảo chiều, giá bây giờ sẽ cần phải phá vỡ đáy hợp lệ mới này. Hãy xem một ví dụ trên biểu đồ thực tế. Ở đây chúng ta thấy giá đang tạo các đỉnh cao hơn và đáy cao hơn. Và chúng ta có thể xác định rằng đáy hợp lệ là đáy này, bởi vì nó đã phá vỡ đỉnh trước đó. Sau đó giá di chuyển xuống và phá vỡ đáy hợp lệ này. Sự phá vỡ này xác nhận một sự đảo chiều vì giá đã đóng cửa dưới đáy hợp lệ. Hãy nhớ rằng, điều quan trọng là phải đợi một cây nến thực sự đóng cửa dưới đáy hợp lệ để coi đó là một sự đảo chiều. Khi bạn đã hiểu cách xác định một sự đảo chiều hợp lệ, chúng ta có thể chuyển sang bước tiếp theo, vào lệnh. Tại đợt điều chỉnh đầu tiên. Khi chúng ta muốn vào lệnh tại đợt điều chỉnh đầu tiên, chúng ta cần tìm ra nơi đợt điều chỉnh có thể hình thành. Điều này rất quan trọng vì các đợt điều chỉnh có thể hình thành ở bất cứ đâu trên biểu đồ, và việc xác định đúng khu vực là chìa khóa để canh thời điểm vào lệnh của bạn. Theo kinh nghiệm của tôi, có một khu vực cụ thể nơi đợt điều chỉnh đầu tiên có xu hướng hình thành và bật lên, và nó được gọi là các mức cung và cầu. Đối với những người không quen thuộc, mức cung và cầu là những khu vực mà người mua hoặc người bán quan trọng đã đặt lệnh giao dịch. Ý tưởng cơ bản là nếu giá thoái lui về một mức cung hoặc cầu, có khả năng cao nó sẽ bật lên từ đó, tương tự như các hoạt động của hỗ trợ và kháng cự. Vì vậy, nếu chúng ta có thể xác định các mức này trên biểu đồ, chúng ta có thể dự đoán được nơi đợt điều chỉnh đầu tiên sẽ xảy ra. Cách dễ nhất để xác định các vùng cung và cầu là nhìn vào khu vực ngay trước một đợt biến động giá mạnh. Ví dụ, nếu giá có một đợt biến động mạnh lên trên, khu vực trước đợt tăng được gọi là một mức cầu. Tương tự, nếu giá có một đợt biến động mạnh xuống dưới, khu vực ngay trước đợt giảm đó được gọi là một mức cung. Trở lại ví dụ ban đầu của chúng ta, bạn có thể thấy đợt biến động giảm mạnh này. Để đánh dấu vùng cung, hãy tô sáng cây nến cuối cùng trước khi đợt biến động mạnh xảy ra, đó là cây nến này. Sử dụng công cụ hình chữ nhật để vẽ vùng từ đỉnh nến đến đáy nến. Khu vực được đánh dấu này trở thành vùng cung của bạn. Khi bạn đã xác định được vùng cung, bạn có thể đặt một lệnh bán tại đáy của mức cung. Đặt điểm dừng lỗ của bạn hơi cao hơn mức cung, và đặt mục tiêu chốt lời ở mức gấp 2 lần kích thước điểm dừng lỗ của bạn. Ngoài ra, bạn có thể nhắm mục tiêu cách đáy trước đó là mục tiêu lợi nhuận của mình. Bây giờ hãy để tôi làm rõ một điều. Với chiến lược này, bạn không vào thị trường ở mức giá hiện tại. Thay vào đó, bạn đang đặt một lệnh chờ, limit order, và chốt lời. Khi mọi thứ đã được thiết lập, hãy để nó đó, và để giá làm việc của nó. Giao dịch chỉ được kích hoạt nếu đợt điều chỉnh đầu tiên xảy ra, và giá chạm vào điểm vào lệnh của bạn. Giống như trong ví dụ này, giá quay trở lại, chạm vào lệnh bán của chúng ta, và bật lên từ mức cung cấp, mang lại cho chúng ta một khoản lợi nhuận tốt. Nhưng hãy nhớ, khi sử dụng chiến lược này, sẽ có những lúc bạn đã đặt lệnh. Nhưng giá cứ tiếp tục di chuyển mà không kích hoạt lệnh vào của bạn. Và điều đó hoàn toàn bình thường. Vì không có giao dịch nào được kích hoạt, bạn không mất tiền. Điều quan trọng ở đây là chỉ thực hiện các giao dịch hoàn toàn phù hợp với kế hoạch giao dịch của chúng ta. Nếu không, đừng cố ép buộc. Hãy kiên nhẫn và chờ đợi cơ hội tiếp theo. Hãy xem một ví dụ khác. Một lần nữa, bước đầu tiên là xác định sự đảo chiều xu hướng, và trong thiết lập này, chúng ta nhận thấy giá đang trong xu hướng giảm, và sau đó bắt đầu di chuyển lên trên. Nhưng hãy nhìn kỹ. Trên đợt di chuyển cụ thể này, giá không cho chúng ta bất kỳ đỉnh thấp hơn hay đáy thấp hơn rõ ràng nào để đánh dấu. Vì đợt giảm xảy ra trong một đợt biến động thẳng. Vậy làm thế nào chúng ta có thể biết liệu đợt di chuyển lên trên này có được coi là một sự đảo chiều khi không có đỉnh hay đáy rõ ràng để xác định? Đây là lúc các chỉ báo xu hướng phát huy tác dụng. Mặc dù có rất nhiều lựa chọn để chọn, tôi thích MACD hơn vì nó và đáng tin cậy. Vậy, hãy áp dụng nó vào thiết lập của chúng ta. Khi MACD được áp dụng, chúng ta có thể sử dụng nó để xác nhận xem đợt di chuyển lên trên này có phải là một sự đảo hợp lệ hay không. Trong thiết lập này, chúng ta thấy nó cắt lên trên tại điểm này. Đó là tín hiệu của chúng ta rằng sự đảo chiều là hợp lệ và chúng ta hiện đang ở trong một xu hướng tăng. Vậy bây giờ chúng ta có thể chuyển sang bước tiếp theo, đó là vào lệnh tại đợt điều chỉnh đầu tiên. Để làm điều đó, chúng ta cần xác định một mức cầu trong thiết lập này. Trong trường hợp này, chúng ta có thể thấy rằng đợt di chuyển mạnh lên trên bắt đầu ở đây. Vậy cây nến đầu tiên trước đợt di chuyển mạnh là vùng cầu của chúng ta. Bước tiếp theo là đặt một số lệnh mua tại các đỉnh của mức cầu. Đặt điểm dừng lỗ của bạn ngay dưới mức cầu và mục tiêu chốt lời của bạn nhắm vào đỉnh gần nhất. Sau đó, chúng ta chỉ cần chờ đợi giá tuân theo kế hoạch giao dịch. Trong ví dụ này, giá điều chỉnh lại, kích hoạt lệnh mua của chúng ta và sau đó tiếp tục tăng.
để chạm mục tiêu chốt lời của chúng ta. Bây giờ, mặc dù giao dịch này đã thành công, bạn sẽ nhận thấy rằng giá đã trải qua một đợt sụt giảm nhẹ và đã đến rất gần với việc chạm điểm dừng lỗ của chúng ta. Nhưng bởi vì chúng ta đã tuân thủ kế hoạch ban đầu và để giao dịch diễn ra, giá cuối cùng đã bật lên và chạm mục tiêu chốt lời của chúng ta. Điều này cho thấy tại sao việc tuân thủ kế hoạch giao dịch ban đầu lại rất quan trọng. Ngay cả với một đợt sụt giảm nhẹ, việc tin tưởng vào phân tích và để giao dịch diễn ra vẫn có thể dẫn đến chiến thắng. Điều đó đưa chúng ta đến một câu hỏi quan trọng. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn không thể xác định các mức cung và cầu rõ ràng trên biểu đồ? Chà, có một phương pháp khác mà tôi sử dụng để tìm điểm vào lệnh trên các đợt điều chỉnh mà không cần sử dụng các mức cầu, đó là sử dụng các vùng thoái lui Fibonacci. Về cơ bản, đó là một công cụ tự động làm nổi bật các mức chính dựa trên các con số Fibonacci. Như bạn có thể thấy, công cụ tạo ra nhiều đường và giá có khả năng bật lên từ bất kỳ mức nào trong số này. Tuy nhiên, một mức cụ thể, mức 61,8%, còn được gọi là vùng vàng, là nơi giá thường xuyên điều chỉnh lại nhất. Đây là lý do tại sao nó thường là khu vực đáng tin cậy nhất để theo dõi. Đây là cách tôi sử dụng nó. Đầu tiên, nếu tôi đã xác định một kịch bản điều chỉnh đầu tiên tiềm năng như thế này, tôi sẽ vẽ công cụ thoái lui Fibonacci bằng cách kéo nó từ đáy của đợt biến động đến đỉnh. Sau đó, tại mức Fibonacci 61,8%, hãy đặt một lệnh mua với điểm dừng lỗ được đặt thấp hơn một chút so với điểm vào lệnh. Đối với chốt lời, tôi hoặc là nhắm vào đỉnh trước đó hoặc nhắm mục tiêu một mức cao hơn nữa. Vì những thiết lập này thường có tiềm năng tăng đáng kể. Khi mọi thứ đã được thiết lập, chỉ cần để thị trường diễn ra và làm việc của nó. Và như bạn có thể thấy ở đây, giá chỉ vừa chạm vào điểm vào lệnh của chúng ta, sau đó bật lên, biến đây thành một giao dịch thành công. Bây giờ đây là phần thú vị. Khái niệm về đợt điều chỉnh đầu tiên không chỉ hoạt động như một chiến lược độc lập. Bạn cũng có thể áp dụng nó vào các chiến lược giao dịch hiện có của mình. Ví dụ, một chiến lược phổ biến bổ sung cho khái niệm đợt điều chỉnh đầu tiên là chiến lược đột phá. Berenberg. Tôi sẽ không đi sâu vào nó ở đây, nhưng ý tưởng cơ bản là thế này. Giá củng cố trong một phạm vi trong một thời gian, và khi nó cuối cùng đột phá ra khỏi phạm vi đó, nó thường tạo ra một đợt di chuyển nhanh, mạnh khiến chúng ta có ít thời gian để vào lệnh. Và nếu bạn vẫn quyết định đuổi theo đợt đột phá và vào lệnh, bạn sẽ có một giao dịch có tỷ lệ rủi ro trên lợi nhuận tồi. Vì vậy, điều tôi thích làm thay vào đó là chờ đợi một đợt điều chỉnh đầu tiên hình thành. Khi đợt đột phá xảy ra và xu hướng cho thấy dấu hiệu cạn kiệt nhẹ, tôi sẽ áp dụng công cụ Fibonacci, kéo nó từ đáy đến đỉnh của đợt di chuyển đột phá. Tiếp theo, tôi đặt một lệnh mua tại mức 61,8%. Đặt điểm dừng lỗ hơi thấp hơn điểm vào lệnh của chúng ta và chốt lời tại các đỉnh trước đó. Bây giờ tôi chỉ đơn giản là để giá diễn ra. Trong ví dụ này, giá đã thoái lui vào vùng vàng, chạm vào điểm vào lệnh của chúng ta, và bật lên. Chạm mục tiêu chốt lời của chúng ta, biến nó thành một giao dịch thành công. Bây giờ tôi không thể nhấn mạnh đủ điều này, đôi khi giá có thể không kiểm tra lại, và chỉ tiếp tục chày. Bạn sẽ bỏ lỡ một vài cơ hội giao dịch khi sử dụng chiến lược này, nhưng bỏ lỡ một giao dịch không giống như thua một giao dịch. Cá nhân tôi thà tuân thủ các thiết lập có tỷ lệ thắng cao hơn là vào lệnh ở một mức giá tồi. Vì vậy, học các kỹ thuật như thế này là rất tốt. Nhưng nếu tôi chỉ cung cấp cho bạn các cập nhật thị trường theo thời gian thực mà bạn thực sự có thể kiếm lợi, như trong ví dụ này, tôi đã nói rằng Ethereum sẽ bật lên từ khu vực này, và 2 ngày sau, nó đã tăng 5% hoặc cái này, khi tôi bảo những người đăng ký của tôi mua tao, và 2 tuần sau, nó đã tăng 16%. Vì vậy, nếu bạn muốn các tín hiệu như thế này, hãy tham gia cộng đồng Telegram miễn phí của tôi, đường link ở trong phần dưới đây. Một lần nữa, việc tham gia hoàn toàn không mất $0, nghĩa là nó miễn phí. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên thích và chỉ mất 2 giây để làm, nhưng nó giúp kênh rất nhiều. Cảm ơn đã xem, và tôi